người, chào mừng mọi người đã đến với YouTube channel của mình. Và với chiếc vlog đầu tiên trên YouTube channel của mình thì mình xin giới thiệu qua, mình tên là Linh. Hiện tại thì mình đang là du học sinh năm nhất của Đại học University of Sheffield ở Vương quốc Anh. Và như mọi người đã nhìn thấy là tiêu đề thì mình muốn làm một chiếc vlog này để ghi lại cái kỷ niệm đón năm mới của mình. Mình nghĩ là từ ngày quay chiếc vlog này cho đến ngày mà chiếc vlog này được post lên thì chắc là còn có 7 ngày nữa thôi là năm mới rồi. Nên là mình rất là mong mọi người có thể xem cái vlog này vào đúng cái dịp năm mới để mình với mọi người cùng chào đón năm mới với nhau. Năm nay thì là một năm rất là đặc biệt, nhưng mọi người cũng thấy là mình vẫn đang ở tại Anh, mình chưa đi về Việt Nam. Thế là mình chắc chắn năm nay thì mình sẽ đón Tết ở tại Anh rồi. Thế nhưng mà cái Tết năm nay thì nó rất là khác so với Tết mọi năm. Kiểu thay vì đón Tết bên bạn bè thân thiết với cả gia đình ấy thì mình sẽ đón Tết một mình thôi. Nước Anh thì đang trong lockdown nên mình cũng khó có thể rủ bạn bè mình đến để ăn uống tụ tập vui vẻ. Và mình biết là cái hoạt động này nó cũng sẽ giống với rất là nhiều những bạn ở Việt Nam đang có, tại vì Việt Nam cũng đang trải qua đợt dịch coronavirus tiếp theo và mọi người cũng không phải ai cũng được về nhà của mình để đón Tết. Nên mình mong là với chiếc vlog này mọi người sẽ cảm thấy có một điều gì đó rất là gần gũi với cuộc sống của các bạn. Và hôm nay mình sẽ dẫn mọi người đi thăm những cái hoạt động mà mình làm trong khi mình đón Tết nhé. Bắt đầu thôi. Hello, xin chào tất cả mọi người. Mình đang trên đường để đi ra cái siêu thị gần nhà mình để đi mua thêm đồ ăn ngày mai mình nấu ấy. Mặc dù là hôm trước khi đi siêu thị thì mình đã mua rất là nhiều rồi nhưng mà vẫn không thể nào đủ được. Thế là lần này mình đang đi ra ngoài để đi mua nốt thêm xem có cần cái gì nữa không. Mình đi mua đồ trong siêu thị xong thì phát hiện ra thằng nào nếu họ không có cánh gà. Bây giờ mình phải đi sang một cái siêu thị khác để mua cánh gà. Nhưng mà trước khi đi siêu thị khác thì mình cần phải qua một cửa hàng trà sữa để mua trà sữa đã. Rất lâu rồi mình không được uống trà sữa, thèm quá. Một trong những hãng trà sữa ở Anh mà mình rất là thích. Nếu có cơ hội thì mọi người có thể thử. Và hãng này cũng có ở rất nhiều những thành phố khác nữa. Hôm đấy thì mình đã order cho bản thân mình một cốc trà ô long cream tea trân châu trắng. Mà không hiểu tại sao về sau người ta lại mang ra thành trân châu đen. Thôi mình nghĩ là có uống là tốt rồi. Cũng như khử khuẩn mọi thứ rồi thì chuẩn bị sẽ vào bước gọi là lau dọn nhà cửa. Nhưng mà cũng không có gì lắm cả, tại vì nhà mình thì lúc nào nó cũng gọn gàng ấy nên không phải làm nhiều lắm, nhưng mình vẫn phải làm. Và đây cốc trà sữa của chúng ta ngày hôm nay đây. Trời ơi ngon quá trời. Nhưng mà thỏa mãn. Lâu lắm rồi ấy, phải từ khi từ Việt Nam sang bên này mình mới uống trà sữa lại. 2000 years later. Bây giờ đã là 9:30 tối rồi và mình còn chưa dọn nhà. Cái lý do rất là điên khủng ở chỗ là mình mới nhớ ra hôm nay là tập cuối của True Beauty. Thế là mình phải vội vội hàng vàng mở máy iPad ra xem. Xem xong thì mình ăn cơm này, sau đó thì mình lại có một số việc linh ta linh tinh nữa thì mình phải giải quyết. Thì mình phải làm xong rồi bây giờ mình mới đi dọn nhà được. Thì thôi bây giờ mình bắt đầu dọn nhà nha. Rồi mình còn đi ngủ. Đối với mỗi dịp Tết đến xuân về, mình luôn mong muốn trong căn nhà của mình sẽ tràn ngập những sắc giống như là đỏ, xanh, vàng, bởi vì đó là những sắc màu của sự tươi mới, ấm áp. Nên là lần này mình cũng chọn cho nhà mình một bó hoa hồng màu đỏ cam để đón chào năm mới. Mình thấy bó này rất là xinh, kiểu màu rất là đáng yêu luôn ý. Xuân đã đến rồi, gieo rắc ngàn hồn hoa xuống đời. Vui trong bình minh, muôn loài chim hót vang mọi nơi. Đem trong tiếng cười cho kiếp người tình thương đắm đuối. Nắng xuân đem vui với đời. Kia trong vạt nắng, mạch xuân tràn dâng, khóm hoa nhẹ rung, môi cười thẹn thùng bao muôn sóng, bướm say duyên lành, tấm tô trời xanh.
đàn chim tung cánh hót vui đón mừng mùa nắng tươi màng. Ta nghe gió về đang thiết tha như muốn tiếng đàn, xuân đem niềm vui cho ngày xanh không hai lời than. Sầu thương gió mờ tình yêu đời càng thêm chan chứa. Mọi người đã đến với căn bếp của nhà mình và hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau vào bếp để làm một mâm cỗ Tết truyền thống. Thực ra thì mình mong là nó cũng giống như một mâm cỗ Tết truyền thống nhất có thể, tại vì mình ở bên này nên là cũng không có đầy đủ tất cả các thể loại nguyên liệu để làm. Thế nhưng mà mình vẫn sẽ cố gắng làm rất là giống truyền thống để chúng ta sẽ có một cái Tết thật là vui vẻ, ấm no. Và với một mâm cỗ Tết năm nay thì mình sẽ định làm với 5 món. Đó chính là miến gà này, nem rán này, bánh trôi tàu này, canh xương ninh với gạo khoai tây, cà rốt này và thịt kho tàu. Đây đều là những cái món rất là truyền thống mà thực ra là trong mâm cỗ cổ truyền ấy thì chúng ta luôn luôn có một số những món tương tự như vậy. Và đặc biệt thì ngôi sao ngày hôm nay chính là món nem rán. Mình rất là mong muốn để có thể làm được cái món nem rán thành công, bởi vì đây là cũng là lần đầu tiên mình làm, chưa bao giờ mình cuốn nem luôn ý. Và nếu như nó thành công thì chắc chắn là mình sẽ mang về đến tặng các bạn của mình, nên là mình phải cầu mong nó thành công thôi. Và chúng ta cùng vào bếp nấu thôi nào. Ở đây thì mình trưng bày rất là nhiều các thể loại nguyên liệu để nấu cho bữa ăn ngày hôm nay, từ thịt gà, thịt lợn cho đến tất cả các thể loại rau củ. Và bây giờ chuyển sang món thịt kho tàu. Để làm món thịt kho tàu thì chúng ta cần phải cắt thịt thành từng khối vuông. Sau đó thì mình sẽ đem thịt để ướp với cả thật nhiều hạt tiêu, nước mắm, nước hàng, nước dừa, hành tím và đợi một lúc cho thịt ngấm rồi mình cho lên bếp và đun thôi. Cũng sẽ bắt đầu vào cái công đoạn làm trộn tất cả mọi thứ để làm món chả nem. Thì chúng ta mình sẽ phải làm rất nhiều việc cùng một lúc. Mình mong nó sẽ thành công. Thực ra chả nem cũng là một món mà mình rất là thích, nhưng mà ở nhà mình chưa bao giờ mình làm cả. Tại vì làm chả nem thì thực sự mà nói là nó khá là khó nhất cái công đoạn mà mình phải gói, tay của mình không khéo cho lắm. Nên mình rất là ghét làm những cái gì mà liên quan đến việc gói ghém các thứ là không phải sở trường của mình. Nhưng mà không sao, hôm nay mình sẽ cố gắng gói làm sao cho thật là đẹp. Khay thịt nữa nhỉ? Nếu như một khay thịt nữa thì chắc là bị sôi thịt quá. Thôi chắc mình sẽ làm một khay trong tủ. Giờ thì chúng ta nên nếm hạt tiêu, nước mắm cho vừa vị, xong trộn đều với các nguyên liệu như mộc nhĩ, cà rốt, hành tây và thịt băm để giúp nên thêm phần đậm đà. Cho trứng vào nhá. Công đoạn này mình quên mất, đến tận về sau mình mới cho thêm trứng vô. Khi trộn nem xong cũng là lúc món xương ninh của mình hoàn thành. Mở nồi ra, ôi trời ơi, nước trong veo trong vắt, thích ơi là thích. Mình sẽ bỏ hành tây ra, xong cho khoai tây, cà rốt vô, rồi nấu tiếp cho đến khi khoai với cà rốt chín. Và bún ba la, món canh của mình đã hoàn thành. Trông nồi nước rất là ngon. Trước khi gói nem thì mình sẽ nấu nước xương gà. Để làm cho món miến gà hôm nay mình sẽ chỉ nấu đùi gà với ít gừng, hành tím và một ít muối. Mọi người nhớ phải nấu 2 lần nước cho nước xương được ngon và trong nhé. Bây giờ thì mình sẽ về chuyển đến công đoạn mà mình nghĩ là khó nhất trong cái bữa ăn ngày hôm nay, đó chính là cuốn nem. Tại vì mình không biết cuốn. Mong là nó sẽ thành công, rồi mình đứng để cuốn đây. My whole life loving you, life could be a dream, sweetheart. Now every time I look at you, something is on my mind. If you do what I want you to, baby.
Oh my god. Ôi nó thành hình rồi. Mọi người ơi, đây là chiếc livestream đầu tiên mà mình nói trên đời. Thế trước mình không bao giờ tự tin về việc nói méo cả, nhưng mà lần này thì thành công rồi mọi người ạ. Cái nem này trông nó ú nu thật đấy, trông nó sòng sòng, lùn lùn xinh xinh, xinh yêu. Khi mình đang kiểm tra nồi thịt thì mình phát hiện ra rằng là nước hàng nó không đủ để làm thịt nó có màu, nên mình đã phải làm thêm nước hàng để đổ vô. Thật sự mà nói mình không biết là mình làm sao nữa. Tại vì hồi trước mà mình ở nhà ấy, mình có người dạy cuốn các thứ cho thì không bao giờ làm. Sau rồi cuối cùng đi sang đây bắt đầu thèm xong rồi tự mình vào làm. Và bây giờ thì đây chiếc chả nem đầu tiên trong cuộc đời của mình. Bà mình thấy này chắc là tự hào lắm. Tại vì bây giờ sao mình bảo là không biết làm cái gì cả. Tay thì không khéo lóng ngóng suốt này, lúc nào cũng thế. Nhưng mà đây con chứng minh cho bà thấy rằng là không hề lóng ngóng tí nào nha. Cũng đến công đoạn dán nem rồi. Tuy nhiên là có vẻ như cái công suất nó hơi bị ít so với cái số lượng nem mình dán. Mình thấy chắc là 10 giờ ăn tối không vậy? Nếu ăn là mình đã dán được xong nửa phần chả nem rồi, còn một nửa còn lại. Còn đâu mình đang phần làm bánh trôi tàu này. Sau khi bánh trôi tàu xong thì mình sẽ nấu miến gà. Mong là nó sẽ xong sớm, càng sớm càng tốt, bởi vì mình đói lắm rồi. Bây giờ đã gần 7 rưỡi tối rồi, mình kiểu nấu liên tiếp từ 2 rưỡi 3 giờ chiều tận bây giờ. Mấy chiếc bánh nhúng nan nhúng nính. Là công đoạn cuối cùng này, khi bày đồ ăn ra thì mình đang chuẩn bị bát miếng gà của mình. Giờ ăn đến rồi, các món ăn của chúng ta: canh xương này, thịt kho tàu này, bánh trôi tàu này, nem rán này và miếng gà. Mình nghĩ rằng là đây là gần như tất cả mọi thứ mà mình đã làm trong bữa tiệc ngày hôm nay. Cảm thấy rất là thoải mái bởi vì cuối cùng cũng làm xong 5 món rồi, mình ăn thử xem là nó có ngon hay không. Trời ạ, cái này Sau 7749 hồi thử tất cả các thể loại món ăn thì kết luận là 2,000 years later. mình nghĩ rằng là bữa ăn hôm nay cũng gọi là khá thành công, chẳng biết cho mấy điểm nữa. Nhưng mà nói chung là món nào cũng cảm thấy rất là ưng ý. Nhưng mà món này thì cũng được thôi, không phải là ưng ý lắm bởi vì nó cũng thiếu vị gì ấy. Nhưng mà nói chung là mấy món còn lại thì rất là ưng ý. Đặc biệt là món nem chẳng hạn, thứ lần đầu tiên làm như thế này là mình cảm thấy rất là hãnh diện rồi, không còn điều gì để nói nữa. Và thôi chứ bây giờ bye bye, bởi mình còn ăn tiếp đây. Thế sau thì mình có gửi lại nem cho các bạn mình ăn, cho các bạn mình suy nghĩ thế nào. Và đây, sau đây sẽ là một số những cái video review của các bạn mình về món nem của mình. So I'm having this original one, and I think it tastes so good. Literally so good. Like it's crispy outside, and I like the fillings. Fab. And then let's go with the one with sriracha. So personally, I really like spicy things, and I think it's a good combination. Ngon quá. Giòn, sụt sụt, dai dai, rất là giống vị Việt Nam luôn á. Năm nay vì tình hình dịch bệnh nên hội người Việt không thể có cơ hội gặp mặt cùng nhau ăn tất niên như mọi năm được. Vì vậy, để các thành viên có cơ hội gặp nhau thì Vietshock chúng mình đã tổ chức một buổi gala dinner online nho nhỏ cho mọi người. Mình thật sự rất thích hoạt động này luôn, vì hôm đó bọn mình có thể chơi với nhau rất vui các trò chơi liên quan đến ngày Tết, giúp cho bọn mình hiểu hơn về Tết cổ truyền và lại còn có cơ hội để nói chuyện với nhau nữa. Nếu Tết năm nay bạn không thể về ăn tất niên bên bạn bè được thì đừng buồn nhé, vì video call luôn có thể giúp chúng ta tạo kỷ niệm đẹp. Nếu mọi người có hứng thú xem lại thì có thể lên Vietshock Subfield fanpage của bọn mình ở trên Facebook để có thể xem lại, xem bọn mình chơi cái gì nha. Em bảo là sơn tóc và công ý.
Và đó là những hoạt động mà mình nghĩ chúng ta hoàn toàn có thể làm khi chúng ta đón Tết một mình để biến cái Tết trở nên vui vẻ và ấm áp hơn. Và cảm ơn mọi người rất là nhiều khi đã xem đến giây phút này của video. Trước video đầu tiên của mình, mong mọi người năm mới Tân Sửu 2021 mọi người sẽ sống thật là vui khỏe, hạnh phúc. Chúng ta sẽ có nhiều những hoạt động vui vẻ hữu ích trong năm mới sắp tới, và chúng ta sẽ có đón nhiều những chiếc Tết ấm áp và trọn vẹn hơn với gia đình sau buổi Tết năm nay. Và bây giờ thì chúng ta cùng chúc